Bạn có từng thắc mắc, tại sao cùng một mảnh đất, người này vào thì phất, người kia vào lại tán ra bại sản? Tại sao có căn nhà nhìn bên ngoài thì vượng khí hừng hực, nhưng ở được vài năm là gia đình lục đục, tài sản hao tán? Phong thủy là khoa học về địa khí, là nghệ thuật chọn đúng môi trường để cộng hưởng với mệnh người. Và trong dương cơ, tức chọn đất dựng nhà, có những điều đại kỵ, phạm vào là chẳng khác nào gieo hạt giống quý vào cát khô nắng cháy. Trong video hôm nay, Như Ý Đường sẽ cùng quý vị khai mở một chủ đề tinh tế nhưng sống còn. Thập kỵ trong dương cơ trạch địa, hay còn gọi là 10 điều kỵ trong chọn đất dựng nhà. Những điều cần tránh tuyệt đối khi chọn đất làm nhà, nếu muốn con cháu phát đạt, đời đời an cư lạc nghiệp. 1. Nhất kỵ sở thổ, thoái long địa. Thoái long, tức rồng đi lùi. Đã là rồng mà không thể bay lên, lại trượt ngược xuống, thì vận số gia chủ khó mà khởi sắc. Thế đất này có một đặc điểm dễ nhận biết, trước cao, sau thấp. Phía trước nhà là dốc đứng, đồi cao, tường chắn, hay các công trình lớn như đê, đường cao tốc, trong khi phía sau lại trũng xuống, ao, ruộng, khe suối. Cái thế trước cao, sau chúng nghe thì tưởng vững, nhưng trong phong thủy lại là âm lấn dương suy, là đầu nặng đuôi nhẹ, rất dễ lật đổ. Nhà xây trên đất này thường dễ mắc phải. Tiền tài tụ rồi tán, làm nhiều nhưng không giữ được. Gia đạo nhiều bất ổn, hay có biến cố đột ngột. Khó phát quan lộc, công danh hay bị ngáng trở. Ví như một chiếc thuyền xuôi dòng, mà đầu thuyền lại bị nước đè nặng, đi sao nổi. Gia chủ cần lưu tâm, tuyệt đối không lập cục trên thế đất này, nếu không muốn vận khí thụt lùi dù cố gắng đến mấy. 2. Nhị kỵ khuynh thổ, long hổ khuynh hành. Có câu, tả thanh long, hữu bạch hổ, bằng nhau thì yên, lệch nhau thì loạn. Khuynh thổ chính là sự lệch lạc nghiêm trọng giữa hai bên tả hữu của trạch đất. Một bên, phải hoặc trái, cao hơn hẳn bên còn lại, thường gặp ở các vùng đồi, sườn núi. Người sống trong nhà thế này, dễ gặp các vấn đề. Gia đạo bất an, vợ chồng con cái khó thuận hòa. Sinh thị phi, hay bị hiểu lầm, nói xấu sau lưng. Âm dương mất cân bằng, nữ quyền lấn át nếu không có khí gia trưởng vững vàng. Căn nhà lệch, thì khí cũng lệch. Mà khí đã lệch, người ở trong đó dù có mạnh mấy cũng khó giữ vững tinh thần. Dễ nghiêng ngả trước sóng gió cuộc đời. Đặc biệt với những gia đình đang tìm nơi an cư lâu dài. Hãy tránh xa thế đất này nếu không muốn mất nhiều hơn được. 3. Tam kỵ úng thổ, địa ẩm thủy. Ngôi nhà là nơi con người cần được bảo vệ, nghỉ ngơi, hồi phục khí lực. Nhưng nếu đặt trên đất ngập úng, ẩm thấp quanh năm, thì chẳng khác gì sống trên vũng bệnh khí. Úng thổ dễ nhận biết. Đất luôn ẩm, dù trời nắng. Nằm gần cống rãnh, kênh mương ô nhiễm, vùng hạ nguồn, hay bị ngập lụt. Những ai sống trong vùng này dễ gặp phải việc tài lộc khó giữ, làm được bao nhiêu tiêu hết bấy nhiêu. Sinh bệnh vặt kéo dài, nhất là đường tiêu hóa, xương khớp. Tâm lý u ám, trí tuệ kém minh mẫn, do khí âm tích tụ. Phong thủy gọi đây là đất châm thủy khí. Khí không thông, thủy không thoát, thì vận sẽ ứ trệ, không thể bốc lên. 4. Tứ kỵ tàn thổ, du long hiểm thủy. Tàn thổ là đất đã chết, chẳng còn sinh khí. Dù có rồng cư ngụ, thì cũng là rồng mắc cạn. Không có nước để bay lên trời. Dấu hiệu của tàn thổ: đất khô cằn, sỏi đá, không cây cối. Xa nguồn nước, mặt đất nứt nẻ. Nằm ở đồi cao, núi chọc, không có che chắn. Loại đất này cực kỳ khó sinh dưỡng, khó lập nghiệp. Và nếu cố chấp xây nhà, hậu quả là 3 đời khốn khó, truyền đời không phát. Con cháu học hành không thông, thi cử lận đận. Làm gì cũng chưa kịp thành đã tiêu tan. Ví như người gieo hạt vào đá. Dẫu có tưới nước thế nào, cây cũng không nảy mầm. 5. Ngũ kỵ suy thổ, trực địa kháng thủy. Suy thổ là loại đất nằm ở nơi sung yếu. Dòng nước mưa lũ xói qua, chân núi, khe suối bị bào mòn, hoặc nơi thấp hơn hẳn so với đường lớn đối diện. Đây là đất không giữ được khí, càng mưa nhiều, càng mất sinh lực. Hệ quả của việc chọn đất này là tài không tụ, vừa có tiền đã tiêu tan. Người trong nhà khó sinh con, nuôi con không dễ. Thường có tai họa bất ngờ, như tai nạn, bệnh nặng, phá sản. Sống trên đất suy thổ, chẳng khác nào cưỡi ngựa trên băng. Cứ tưởng yên ổn, nhưng không biết khi nào sẽ sụp. Huynh đệ hữu duyên, mảnh đất ta chọn,
không chỉ là nơi dựng nhà, mà còn là nền móng gieo xuống vận mệnh. Dương cơ là nơi hút khí trời, tiếp khí đất, đỡ khí người. Nếu chọn sai, thì dù tâm sáng, chí cao, cũng như trồng sen trên đá, muốn nở cũng khó. Năm thế đất vừa rồi, nghe thì giản đơn, nhưng mỗi loại đều ẩn chứa một trường năng lượng ngầm, có thể nâng vận hoặc khiến con người ta chật nhịp. Vậy nên, trước khi đổ móng, hãy học cách đọc được đất, hiểu được mạch, nhận diện được thế. Vì khi đất thuận, người an, thì tâm mới tĩnh, nghiệp mới vượng, phúc mới bền. Đừng vội rời đi. Vì ở phần 2, Như Ý Đường sẽ tiếp tục khai mở 5 thế đất đại kỵ còn lại. Trong đó có những dạng trạch địa ngụy trang rất khéo. Tưởng là vượng nhưng thật ra ngầm gieo họa. Hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ. Và chia sẻ video này cho những ai đang chuẩn bị dựng nhà, chọn đất. Một lời nhắc đúng lúc có thể cứu cả một đời người khỏi vận sai. Chúc huynh đệ hữu duyên tìm được long mạch chân chính. Vững nhà, thịnh nghiệp, an thân, khai sáng một dòng phúc lâu dài. Hẹn gặp lại ở phần 2.